Áp suất chúng ta đang bao nhiêu? Khoảng 450. Mình sẽ giả lập cho cái quạt nó không quay, chúng ta sẽ nhìn được áp suất lên tới bao nhiêu? 600 rồi. Đấy, 650 rồi. Vậy thì mình mới rút cái quạt ra, không cho cái quạt chạy có tầm đến khoảng 20 giây thôi mà cái áp suất chúng ta lên đến 650 rồi. Chào các bạn, mấy ngày nay, sau khi nghe tin cục nóng máy lạnh nổ gây chết người ở Vĩnh Phúc, chắc hẳn là nhiều bạn cũng không khỏi quan tâm, lo lắng. Thời tiết ở Việt Nam hiện đang nắng gắt cháy da thịt, không bật máy lạnh thì làm sao mà chịu nổi. Nắng gắt đến nỗi gần như có thể làm chín quả trứng, cho nên máy lạnh hay điều hòa là vị cứu tinh thiết yếu và hầu như phải hoạt động tối đa công suất. Qua tìm hiểu, mình được biết các loại máy lạnh đời mới hiện nay đang sử dụng một loại ga dễ gây nổ hơn so với máy lạnh đời cũ. Tại sao lại như vậy? Video hôm nay sẽ giải thích điều này. Như chúng ta đã biết, máy lạnh một chiều chỉ có chức năng làm mát và máy lạnh hai chiều hay còn gọi là điều hòa vừa có chức năng làm lạnh vào mùa hè, vừa có chức năng sưởi ấm vào mùa đông. Nhưng để đơn giản, trong video này mình xin gọi chung là máy lạnh. Nguyên lý làm lạnh của máy lạnh chủ yếu dựa vào ga. Khi được bơm vào máy lạnh, ga được nén lại ở áp suất cao nên có dạng lỏng. Ga di chuyển tuần hoàn trong máy lạnh thông qua hệ thống đường ống thường được làm bằng đồng và chuyển đổi liên tục giữa hai trạng thái, lỏng và khí. Ở dàn lạnh, ga có trạng thái khí và tạo ra hơi lạnh xung quanh ống đồng. Các quạt dàn lạnh sẽ thổi hơi lạnh xung quanh ống đồng vào trong phòng. Sau đó, ga sẽ được hút về máy nén và chuyển thành dạng lỏng dưới áp suất cao, rồi chạy qua dàn nóng, được tản nhiệt nhờ hệ thống lá nhôm tản nhiệt và quạt. Quy trình này lặp đi lặp lại khi máy lạnh hoạt động. Như vậy, hai điểm quan trọng có thể gây nên sự cố cháy nổ là ga và áp suất. Ở video trước, chúng ta đã biết máy lạnh sử dụng 3 loại ga phổ biến là R22, R410A và R32. Các máy lạnh đời đầu trước đây sử dụng ga R22, nhưng các máy lạnh sau này sử dụng ga R410A và các máy lạnh đời mới nhất thường sử dụng ga R32. Nhưng có một điều khó tin là ga R410A và R32 lại là những loại ga dễ cháy nổ hơn so với loại cũ là R22. Vậy tại sao các hãng lại sử dụng loại ga mới dễ cháy nổ hơn này? Có phải là để giảm chi phí? Câu trả lời là hoàn toàn không phải, vì các loại ga mới này đắt hơn ga R22 cũ và cũng khiến cho chi phí sản xuất, bảo dưỡng máy lạnh tăng cao hơn trước. Tôi sẽ đi từng bước nhé. Ga cũ R22 có tỷ số nén thấp và là loại ga không cháy nổ nên sử dụng khá an toàn cho máy lạnh. Nhưng vì có tỷ số nén thấp nên hiệu suất làm lạnh thấp sẽ gây tốn điện và ga R22 lại gây thủng tầng ozone, tấm lá chắn bằng không khí bảo vệ trái đất. Có thể hiểu nôm na là tầng ozone giúp chắn các tia bức xạ có hại từ mặt trời. Khi trời nóng, chúng ta bật máy lạnh sử dụng ga R22. Ga này do rỉ ra môi trường, làm thủng tầng ozone nên các bức xạ lọt qua nhiều hơn, gây hiệu ứng nhà kính, làm cho trái đất ngày càng nóng hơn. Nếu chúng ta lại phải sử dụng máy lạnh nhiều hơn, dẫn đến ga R22 rò rỉ ngày càng tăng, tầng ozone thủng ngày càng nhiều, đến một lúc nào đó sẽ là thảm họa cho cả trái đất. Nên các nhà sản xuất phải dùng ga R410A và ga R32 đắt đỏ hơn để sử dụng trong máy lạnh nhằm mục đích giảm nguy hại tầng ozone. Ga R410A và R32 có độ bay hơi cao nên ít ảnh hưởng đến tầng ozone hơn R22, làm lạnh sâu hơn hẳn so với R22, nhưng cũng có tỷ số nén cao hơn, dễ xảy ra cháy nổ khi có sự cố hơn. Các anh kỹ sư và thợ điện lạnh đã thử làm thí nghiệm ngắt quạt dàn nóng trong vài chục giây và kết quả là áp suất trong máy lạnh đã tăng lên rất cao, có thể gây cháy nổ. Mời các bạn cùng xem thí nghiệm. Khi dàn nóng mà không giải nhiệt được thì cái áp suất bên dàn nóng lên cực kỳ cao thì dẫn đến tình trạng là sự cố có thể bị nổ là rất là cao. Vậy đây mình sẽ test cho các anh em thấy là cái áp suất tăng cao như thế nào khi không có quạt. Áp suất chúng ta đang bao nhiêu? Khoảng 450. Mình sẽ giả lập cho cái quạt nó không quay, chúng ta sẽ nhìn được áp suất lên tới bao nhiêu. Mình sẽ rút cái quạt, không cho quạt nó quay nữa thì nó lên tới bao nhiêu. Đấy, chúng ta nhìn cái quạt nó không quay được. Đấy, đã lên tới gì? Rồi, 600 rồi. Đấy, 650 rồi. Vậy thì mình mới rút cái quạt ra, không cho cái quạt chạy có tầm đến khoảng 20 giây thôi mà cái áp suất chúng ta lên đến 650 rồi. Vậy thì lúc này của chúng ta mà quạt mà khi bị sự cố không chạy, mà cái nhất là cái cục nóng của chúng ta đang bị môi trường tăng cao thì dẫn đến tình trạng là cái sự làm cho nổ lốc là rất là cao. Qua thí nghiệm ngắn trên, chúng ta có thể thấy sau khi quạt dàn nóng ngưng chạy, áp suất tăng cao chỉ trong 20 giây. Nếu để tiếp tục thì sự cố cháy nổ sẽ xảy ra. Các bạn bắt đầu thấy sự nguy hiểm và cảm thấy lo lắng rồi đúng không?
tôi sẽ trấn an các bạn ngay bằng cách bật mí cho các bạn biết là thí nghiệm trên sử dụng loại máy lạnh thường hay thường được gọi là máy lạnh Bodo. Loại máy lạnh này rẻ tiền, do đó quạt tản nhiệt không có mạch hồi tiếp. Khi quạt hỏng, máy lạnh vẫn tiếp tục hoạt động, máy nén vẫn tiếp tục nén, làm cho áp suất ngày càng tăng cao và có thể xảy ra cháy nổ. Trên thị trường hiện nay có loại máy lạnh hiện đại hơn, đó là máy lạnh inverter. Máy lạnh inverter có hồi tiếp quạt tản nhiệt, nên nếu quạt hỏng, ngưng chạy, tín hiệu hồi tiếp sẽ báo về và máy sẽ ngưng hoạt động, đảm bảo an toàn. Bên cạnh đó, đa số các máy inverter có van tiết lưu, giúp cho quá trình chuyển đổi giữa hai trạng thái lỏng và khí của ga tối ưu hơn, an toàn hơn. Nên dù máy inverter có đắt hơn máy Bodo, nhưng khi đã mua máy lạnh, bạn hãy cố gắng mua loại inverter để tiết kiệm điện và đảm bảo an toàn nhé. Trong quá trình lắp đặt cục nóng, bạn nên chọn vị trí thông thoáng, giúp cục nóng dễ tản nhiệt và tốt nhất là nên có mái che. Trong quá trình sử dụng, bạn nên thường xuyên vệ sinh, bảo trì máy lạnh định kỳ theo khuyến cáo của nhà sản xuất, hoặc sớm hơn nếu môi trường nhà bạn nhiều bụi bẩn. Với tất cả các sự cố, bạn không nên tự mình sửa chữa mà nên liên hệ các thợ có uy tín, tay nghề. Hy vọng video ngắn này cung cấp được cho bạn thêm một số thông tin cần thiết. Các bạn hãy dành 1 phút nhấn like video, đăng ký kênh và bật chuông để đón xem sớm nhất video sau nhé. Ngay sau đây sẽ là gợi ý về một số video khác. Nếu bạn quan tâm, mời bạn click và xem cùng chúng tôi. Cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại trong video sau.